Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình xin phép được chia sẻ kinh nghiệm cách ghép 2 thùng xốp thành thùng bán thủy canh để trồng các loại cây dây leo ở trên sân thượng như bầu, bí, mướp và nhiều loại cây khác. Rất là tiện ích và nhỏ gọn cho những nông dân sân thượng ở thành phố giống như mình. Mời các bạn cùng xem và tham khảo. Để chế thùng xốp thành thùng bán thủy canh thì các bạn có thể thấy đây mình có 2 thùng, một thùng đựng đất và một thùng đựng nước để mình chế ra để trồng các loại cây dây leo ở trên sân thượng. Và các bạn cần chuẩn bị 2 thùng xốp với kích cỡ bằng nhau, và các bạn có thể quấn đai băng dính xung quanh để tăng độ bền cho thùng. Và như thùng ở bên tay trái các bạn là thùng đựng nước, ở dưới thì mình có đai thêm ở dưới đáy. Đây mình có thể cho các bạn xem. Ngoài 2 thùng xốp, các bạn cần chuẩn bị những đồ sau để chúng mình có thể biến 2 thùng xốp này thành một thùng xốp tích nước để trồng cây dây leo ở trên sân thượng. Đầu tiên đó là sơ dừa. Các bạn không có sơ dừa thì các bạn có thể thay thế bằng bã mía cũng được, cũng rất là ok. Đây mình sẵn sơ dừa thì mình dùng sơ dừa. Và tiếp theo đó là 2 cái chai la vi mình đã cắt, mình bẻ ra như này. Đây các bạn có thể nhìn thấy mình cắt toang ra rồi mình bẻ để chút nữa là mình cài cái thùng ở trên này, thùng đất đấy. Một chai nhựa cắt đáy đi để tí nữa mình dùi lỗ. Một đoạn ống ngắn và một đoạn ống dài. Đây các bạn có thể thấy đoạn ống dài này có chiều dài cao hơn 2 thùng chồng lên nhau. Đây mình trồng 2 thùng lên nhau. Đó. Đây các bạn có thể thấy cái chiều dài của cái ống dài nhất là cao hơn 2 thùng đặt lên nhau, để mình làm ống châm nước về sau xuống thùng tích nước ở dưới. Đầu tiên, đối với thùng đựng đất ở trên thì các bạn làm theo mình như sau. Chúng ta dùng cái chai, chúng ta cắt tít đi để chúng ta khoan lỗ, khoan 2 lỗ ở đây. Đấy, khoan thủng 2 lỗ ra. Sau khi đã khoan thủng một lỗ thì các bạn khoan thủng tiếp một lỗ bên này. Đó. Khi đã khoan thủng 2 lỗ rồi thì các bạn nhét 2 cái chai mình đã cắt sẵn, bẻ ngang như thế này để cài trên thùng. Là 2 cái chai này vào. Sau khi đã ấn 2 cái chai này vào, các bạn nhét sơ dừa. Nhét sơ dừa chặt vào 2 cái chai này. Để tránh đất nó rơi xuống dưới thùng, ở dưới là thùng tích nước. Sau khi đã nhét 2 cái chai và sơ dừa vào 2 chai thì các bạn tiếp tục
nhét cái ống này để làm ống dẫn nước. Các bạn cứ khoan thẳng xuống. Đó. Và như thế là đã xong đối với thùng đựng đất ở trên. Ở đây các bạn có thể thấy ống mình cắm. Đây, như hai cái chai này ở dưới đáy đây. Các bạn có thể thấy nó thò xuống. Đây, nó thò xuống về sau để nó dễ nó thò xuống, nó hút nước ở dưới đáy tích nước. Và hai cái chai này nó như hai cái bấc dẫn nước, dẫn ẩm lên. Thì rễ cây nó thấy ẩm, nó sẽ mò xuống và một thời gian ngắn rễ cây nó sẽ ở hết dưới thùng tích nước ở dưới. Và tiếp theo là đối với thùng tích nước ở dưới thì mời các bạn xem tiếp video của mình. Và tiếp theo đến thùng tích nước ở dưới, các bạn có thể thấy thùng mình đai quấn rất là kỹ, quấn cả đáy, lúc nãy các bạn cũng xem rồi. Thì thùng tích nước ở dưới thì yêu cầu là phải kín, không được giò nước. Nếu mà các bạn muốn cẩn thận hơn thì các bạn mua cái túi đựng chăn đệm ở ngoài các cửa hàng xén ngoài chợ về, các bạn bọc dưới này, xong rồi các bạn đặt lên. Thì nếu mà các bạn bị thủng thì các bạn mới làm như thế. Còn đâu thùng của mình là không bị thủng nên là mình không cần. Thùng rất dày và đai bọc mình đã đai bọc băng dính rất là kỹ nên không sợ thủng vỡ gì, nên mình cứ thế mình làm thôi. Còn các bạn nếu mà có thùng các bạn nghi nứt vỡ rồi thì các bạn mua cái túi đựng chăn về, các bạn bọc thùng, bọc bên trong ấy, bọc bên trong chứ không phải bọc bên ngoài. Bọc ở trên bên trong xong là vén ra là như một cái túi đựng nước, xong là bắt đầu đặt cái thùng đựng đất ở trên, thế là ok. Còn đối với thùng trữ nước hoặc là các bạn trữ dung dịch thủy canh ở dưới thì không có gì phải làm cả, chỉ khoan mỗi một cái lỗ. Các bạn khoan một cái lỗ ở đây và bắt cái vòi để làm lỗ thoát nước khi nước quá đầy ở thùng tích nước hoặc tích dung dịch thủy canh ở dưới. Như đây mình sẽ có một cái kéo đây để mình khoan tròn cái băng dính này. Sau khi đục thủng thì đục thủng lỗ bé bé thôi, thì các bạn nhét cái ống này vào để nó căng ra là vừa, để làm đó, để làm lỗ thoát nước cho thùng tích nước ở dưới. Sau khi đã làm xong ống thoát nước cho thùng tích nước ở dưới để chống tràn ra ngoài thì các bạn đặt thùng đựng đất ở trên lên. Đấy, như vậy mình đã đặt xong. Và đây mình có thể quay xa ra cho các bạn nhìn quan sát rõ hơn. Đấy, hai thùng bằng nhau, đặt lên là vừa khít. Và các bạn lưu ý như cái ống châm nước này thì lúc nãy mình vẫn có một cái chai để mình khoan hai cái lỗ này đấy. Đây cái chai đây mình chụp luôn cái đầu ống này, rất là ok. Tại vì sao mình muốn chụp như này là để mình muốn chống muỗi nó chui vào cái ống tích nước này, nó đẻ bọ gậy, để sau gây ra rất là nhiều muỗi. Và đối với cái ống thoát nước ở dưới đáy thùng tích nước đây, các bạn có thể nhìn
thì các bạn cũng lên kiếm một cái chai này, hoặc là cắt một cái chai cổ dài như này, các bạn đậy tạm vào đây. Đấy, để chống muỗi nó chui vào ống này, nó chui vào thùng tích nước, nó đẻ trứng, đẻ bọ gậy thì sẽ gây ra rất là nhiều muỗi. Hoặc là các bạn có vải xô hoặc là vải màn thì các bạn bọc hai cái đầu này lại, bọc cái đầu này để chống muỗi chui vào. Và cái đầu ống châm nước này để nữa mình châm nước, hoặc châm dung dịch thủy canh xuống thùng ở dưới, thì các bạn bọc hết lại để chống muỗi và côn trùng chui vào thùng tích nước. Đấy, cả thùng có hai cái ống. Và một điều lưu ý nữa, các bạn muốn cái thùng này nó thành một khối thì các bạn có thể nhìn thấy tay mình đang chỉ đây là chỗ mép hai thùng đặt lên nhau, thì các bạn có thể lấy băng dính. Đấy, chỗ hai mép thùng đặt lên nhau đây, nó vẫn có cái độ hở của nó, thì các bạn có thể lấy băng dính, các bạn đai lại. Đấy, các bạn có thể nhìn đây. Đấy, các bạn có thể lấy băng dính, các bạn đai lại. Đấy, mình quay một vòng cho các bạn nhìn nhé, xong rồi mình lấy băng dính mình đai lại luôn cho các bạn xem. Đai lại là để thùng nó kín thành nguyên một khối, chứ không bị hở một chút nào. Cái này mình đặt này là vẫn có cái độ hở của nó, vẫn có độ hở, nó muỗi nó vẫn chui vào, nó đẻ bọ gậy được đấy. Mình tốt nhất là mình cứ lấy băng dính mình đai kín lại, nó thành một khối. Đấy, mình đã đai xong rồi, nhưng mà các bạn vẫn có thể nhìn thấy cái khe hở là do mình đai bằng băng dính trắng. Cái băng dính màu vàng này chả biết mình cất đâu mất rồi, thì mình đai bằng băng dính trắng đây. Đấy, các bạn có thể nhìn thấy, các bạn cứ đai khoảng 3-4 vòng như mình đấy là thoải mái. Đây, để mình quay xa ra, bây giờ mình có thể nhấc bổng cả hai cái thùng này lên, chứ không nó không bị rời nhau ra nữa. Đây. Nó liền thành một khối, bây giờ nó sẽ rất là chắc chắn rồi, không có chỗ nào hở nữa. Nếu mà các bạn bịt luôn cả hai cái đầu ống nước nữa là không lo bị muỗi chui vào để bọ gậy. Và cuối cùng mình đã hoàn thành xong cách chế hai thùng xốp thành thùng bán thủy canh để trồng các loại dây leo như bầu, bí, mướp ở trên sân thượng. Và ở đây các bạn có thể thấy mình đã trồng mướp ở đây rồi. Đấy ạ. Các bạn lưu ý khi bắt đầu trồng cây dây leo vào trong thùng thì thùng ở trên các bạn chỉ đổ một nửa đất thôi, để về sau mình đổ đầy dần, chứ các bạn đừng lên đổ đầy đất làm gì cả. Về sau mình không có chỗ nào mình vun thêm phân nữa.
Như vậy video clip chia sẻ chi tiết hướng dẫn là cách ghép 2 thùng xốp thành thùng bán thủy canh để trồng bầu bí mướp ở trên sân thượng của mình đến đây xin phép được kết thúc. Các bạn có chỗ nào không hiểu hoặc chưa hiểu chỗ nào thì xin để lại bình luận ở dưới video, mình sẽ giải thích rõ ràng và dễ hiểu hơn. Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã theo dõi video.